Hello, xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Trong buổi livestream hôm trước của Mr. Kiến thì ông này cũng có nhắc đến rằng tháng 4 này chúng ta sẽ có một cái bảng cập nhật siêu to khổng lồ, một cái bảng Big Update và sẽ xuất hiện vào ngày 9 tháng 4. Và sau khi cập nhật thì anh em sẽ nhận được thêm một phần quà từ EA, đấy chính là một con hàng là Ramos có độ là 91, là một thẻ của sự kiện Centurion. Và ngoài ra chúng ta sẽ nhận được thêm là 1250 điểm gem. Thực sự cái quà này thì cho cũng chỉ là màu thôi, tại vì nó không quá ngon, nhưng mà thôi, EA cho thì chúng ta nhận. Và cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ có thêm những cái cập nhật, những cái update cực kỳ hay ở thời gian tới. Thì trong bản cập nhật tới chúng ta sẽ có hai phần. Phần đầu tiên là cập nhật liên quan đến gameplay, tức là liên quan đến cách chơi này, cơ chế truyền này, cơ chế đổi cầu thủ. Và ngoài ra chúng ta có cái phần thứ hai là Spectator Mode, tức là cái phần này là cái phần chế độ khán giả để em có thể đi săm soi thêm những ông khác đá có hay hay không và cách đá của những ông ấy như thế nào. Và đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến cái phần là gameplay. Cái phần này thì mở đầu cái phần gameplay này, EA có gửi một loạt tâm thư rất là mùi mẫn, đại khái là đấy, bọn tao đã lắng nghe rất nhiều những cái phản hồi của chúng mày và hiện nay tao sẽ cung cấp những cái tính năng mới để chúng mày có thể là thích thú hơn. Nhưng mà thực sự cái quan trọng nhất là cái phần liên quan đến Chen Janfer thì EA lại không nói. Và trong cái buổi livestream hôm đó thì cũng có rất nhiều người hỏi ông Kiến là Chen Janfer khi nào quay lại, nhưng mà ông này kiểu dạng như là bơ luôn. Và thực sự thì mình nghĩ là cái phần Chen Janfer vẫn là một cái bài toán rất khó để EA cung cấp trong thời gian tới. Và thôi thì cái phần đấy chúng ta để sau, chúng ta sẽ điểm qua những cái phần cập nhật. Chúng ta sẽ có cụ thể một cái vài gạch đầu dòng để chúng ta nắm qua. Chúng ta sẽ cải thiện về cái phần truyền này, cơ chế truyền. Tiếp theo là cải thiện thêm những cái liên quan đến là tạc cái nhánh dầu. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có cải thiện liên quan đến cái phần là Auto Switch Mode Move, tức là cái phần này là liên quan đến đổi cầu thủ này. Tiếp theo là kỹ năng qua người, tiếp theo nữa là khả năng di chuyển của cầu thủ, tiếp theo là những cái liên quan đến bỏ qua những cái tình huống ăn mừng hoặc ghi bàn, hoặc là một vài cái khác nữa. Cụ thể thì liên quan đến cái phần passing là cái cơ chế truyền, thì đại khái là liên quan đến cái phần passing này, EA mong muốn là chúng ta sẽ có thể tiếp cận khung thành đối phương dễ dàng hơn để có thể là ghi nhiều bàn thắng hơn, và chúng ta sẽ làm cho trận đấu trở nên hấp dẫn hơn. Và liên quan đến cái phần này chúng ta có cái phần là đây chính là cái phần Grow Pass, tức là cái phần mà truyền thông thường ấy. Thì trong cái phần này EA cũng đã cải thiện rất nhiều để có thể là chúng ta sẽ truyền bóng nhanh hơn và đưa cầu thủ, đưa tiền đạo vào những cái vị trí mà bắt buộc phải ghi bàn. Đại khái là nó sẽ truyền bóng rất là ảo hơn rất nhiều so với trước để chúng ta có thể dễ dàng ghi bàn hơn, là một cái phần mà mình nghĩ là ok, cũng khá là hay em ạ. Và ngoài ra chúng ta cũng có thêm phần cải thiện thứ hai, đấy chính là liên quan đến khả năng chọc khe. Thì tương tự như là cái phần truyền ngắn thôi, cái phần chọc khe này thì mục đích của EA là gì? Nó sẽ là will better lead your attacker, tức là nó sẽ đưa cái thằng tiền đạo, cái thằng tấn công của đội bạn vào cái vị trí mà cực kỳ thuận lợi để có thể ghi bàn. Và thực sự hai cái phần này thì nó cũng chung quy lại ấy, hai cái phần này nó cũng chỉ là có những tình huống nào mà truyền ảo hơn trước. Đây, một đường chọc khe mà phải nói là sẽ toang hàng phòng ngự đối phương. Và với những cái phần cập nhật như này thì những cầu thủ nào, những tiền đạo nào mà có khả năng di chuyển tốt, có khả năng chọn vị trí tốt thì thực sự là sẽ phát huy rất nhiều tác dụng ở trong cái bản cập nhật này. Và ngoài ra thì đây chúng ta sẽ có một cái hình, đấy chính là cái phần passing speed. Cái phần passing speed này là gì? Tức là hiện nay cầu thủ có cái chỉ số là short pass ấy. Cái phần này hiện nay mình thấy nó kiểu khá là vô dụng. Chủ yếu chúng ta dùng những cái đường truyền dài, truyền ngắn thì nó không thể hiện quá nhiều, tại vì truyền ngắn thì kiểu gì chả truyền trúng chân của cầu thủ đội mình. Tuy nhiên thì trong cái bản cập nhật này chúng ta với những cầu thủ nào mà có cái phần short pass mà nó cao ấy, chỉ số short pass cao ấy, thì chúng ta sẽ truyền mạnh hơn và có thể là đưa bóng đến chân của tiền đạo dễ dàng hơn. Thì thực sự cái phần này mình thấy cũng có khả năng là sẽ chấp nhận được, và biết đâu đấy chúng ta sẽ có nhiều cái cải thiện hơn. Nhưng mà những cái pass này nó cũng chưa gọi là quá ngon đâu. Và cái phần quan trọng nhất chính là cái phần crossing. Anh em có thấy là cái phần này mà anh em nhắc đến rất là nhiều liên quan đến những tạt thủ mà cũng đã leo lên rank cao, rất là cao. Cái phần tạt thủ này thì nó có nhắc đến là chúng ta sẽ thay đổi lại một chút, chúng ta sẽ có nhiều cơ chế, nhiều cái bắt buộc hơn để giúp hạn chế cái việc tạt này. Cụ thể chúng ta sẽ có những cái factor, tức là chúng ta sẽ có 3-4 cái nhân tố chính ảnh hưởng đến khả năng tạt bóng cũng như đánh đầu ở trong thời gian tới. Đầu tiên thì chúng ta có cái là player crossing attribute, tức là cái phần này có nghĩa là cầu thủ nào có cái chỉ số tạt bóng tốt thì sẽ ảnh hưởng đến chất lượng đường truyền này, chất lượng đến tốc độ này, cũng ảnh hưởng đến khả năng chính xác. Do đó thì cái phần này là một phần mà cũng khá là tốt. Và ngoài ra nữa, cái phần weak foot, tức là cái phần chân không thuận, cũng sẽ ảnh hưởng đến khả năng tạt bóng. Tức là cầu thủ nào mà có cái chân hai vạch mà thường tạt bóng thì sẽ tạt ra ngoài hoặc tạt không chính xác. Đại khái là
Hiện nay thì mình thấy cầu thủ nào tạt cũng như nhau, nhưng mà trong thời gian tới những con hàng mà có weak foot mà yếu ấy thì cũng sẽ ảnh hưởng khá là nhiều. Tiếp theo nữa là vị trí của tạt bóng nhé. Vị trí tạt bóng cũng sẽ ảnh hưởng tới cái chất lượng đường chuyền rất là nhiều. Ví dụ như là một cầu thủ chạy cánh chẳng hạn, có tốc độ tăng cao chẳng hạn, đang chạy xuống đường biên thì tạt vào nó cũng sẽ không chính xác. Hoặc là trong trường hợp mà ở trước mặt của cầu thủ đó chúng ta có một cái hậu vệ của đội bạn, một vị trí trung vệ đi, thì cũng sẽ có thể ngăn chặn được các tình huống tạt bóng của đối phương và sẽ làm cho cái tình huống đó nó sẽ không nguy hiểm nữa. Đây, ví dụ như là một tình huống demo của EA để em có thể hình dung sơ qua về những cái EA đang muốn nói đến. Có một cái đấy chính là on other hand, tức là trong cái mặt khác ấy, nếu như những con hàng nào mà có cái khoảng trống rộng ấy, thì vẫn sẽ tạt cái bình thường nhá, nên là cái phần này nó cũng không rõ ràng lắm. Ví dụ như cầu thủ có nhiều khoảng trống thì vẫn cứ bật vào và vẫn cứ tạt cái đầu như bình thường thôi. Đây là một cái tình huống demo của EA. Ví dụ như là con hàng này khi mà ngoặt bóng quay lại nhá, ngoặt bóng quay lại thì khoảng trống phải nói là rộng mênh mông luôn, thì tiền đạo thì vẫn sẽ đánh đầu như bình thường, nói chung là không ảnh hưởng gì cả. Tuy nhiên tình huống này thì tốc độ tăng cao chẳng hạn, chúng ta sẽ phải tạt bóng ra ngoài. Hoặc là tình huống này thì có con hàng trung vệ bên trong này đang ngăn chặn, đang đối mặt chẳng hạn, thì chúng ta cũng sẽ tạt bóng khó hơn. Tuy nhiên thì nhìn vào cái hình demo này thì khi chúng ta ngoặt bóng lại thì đại khái là cũng tạt bóng được, nói chung là nó cũng không hạn chế quá nhiều đâu, nhưng mà có một phần sau mình thấy là nó sẽ ảnh hưởng đến khả năng tạt bóng khá là nhiều đấy. Tiếp theo là cái phần crossing speed này. Cái phần này đại khái là nó sẽ hạn chế cái tốc độ của cái đường chuyền đi. Ví dụ như là khi em tạt bóng vào ấy, cái đường chuyền tạt bóng, cái đường đi của bóng nó sẽ chậm hơn, và ngoài ra thì cái đường đi của bóng nó sẽ bổng hơn. Thì với việc là cái đường bóng bổng và cái tốc độ chậm thì trung vệ sẽ có thời gian để lùi về và ngăn chặn được các tình huống đánh đầu của đội bạn, nên là cái phần này thì cũng ảnh hưởng đến khả năng tạt bóng khá là nhiều và cũng sẽ giảm đi những cái tình huống ghi bàn bằng đầu trong các tình huống tạt đánh đầu. Tiếp theo chúng ta có cái phần là player movement, tức là liên quan đến khả năng di chuyển của cầu thủ nhé. Cụ thể thì chúng ta sẽ có cập nhật hai cái phần liên quan đến việc là faster jogging dribble speed, tức là như này. Tức là khi mà cầu thủ không sử dụng những cái skill ấy, bình thường anh em hay dùng những cái skill để qua người, nhưng mà với những em nào mà nhanh nhẹn, anh em nào tay to, anh em có điện thoại xịn, có mạng ngon chẳng hạn, anh em sẽ dùng những cái nút điều hướng là sang trái sang phải. Thì trong cái việc này, trong bản cập nhật này thì việc qua người nó sẽ nhanh hơn. Đây em có thể là nó sẽ lách trái lách phải, và thực sự anh em nào mà muốn dê dắt thì cái tình huống này, cái bản cập nhật này là một cái phần mà cực kỳ hay ở trong thời gian tới để em có thể thể hiện hết tốt nhất những cái kỹ năng của mình. Và ngoài ra chúng ta có thêm cái phần là Dynamic Sprint Dribble, tức là cái phần này là gì? Phần này thì nó sẽ nói là khi mà anh em nhận bóng và anh em dùng cái nút là sprint ấy, anh em sẽ thực hiện đẩy bóng dài nhá, đẩy bóng dài và cái tốc độ tăng lên nó rất là nhanh. Và ngoài ra thì sau đấy thì anh em sẽ có thể giữ được bóng ở sát cầu thủ để cầu thủ có thể thực hiện các tình huống qua người hoặc là xử lý bóng tiếp theo. Đại khái là chúng ta sẽ đẩy bóng dài để có thể là dễ dàng qua được cái hậu vệ của đối phương, nhưng mà sau khi đẩy bóng xong thì chúng ta sẽ có thể kiểm soát được bóng một cách dễ dàng. Cái phần này thì thực sự mình thấy nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đâu. Anh em chơi nhiều thì em sẽ quen với cái kỹ năng này của cầu thủ. Tiếp theo chúng ta có cái phần là New Deceleration Cover. Cái phần này là gì? Phần này thì hiện nay chúng ta có cái nút là Sprint and Tackle, thì cầu thủ sẽ thường xuyên lao vào tranh bóng, và thực sự thì với trường hợp như này thì chúng ta sẽ rất dễ dàng bị tiền đạo đối phương qua người. Nhưng mà với cái cơ chế mới này thì chúng ta lao vào xong thì cầu thủ sẽ giảm tốc độ nhanh, tức là cái tốc độ, cái gia tốc lao vào nó sẽ giảm xuống nhanh và cầu thủ có thể quay trở lại để có thể là đeo bám được tiền đạo đối phương nhé. Và ngoài ra chúng ta có thêm những cái khác liên quan đến phần cải thiện. Thì cái khác này thực sự cái phần này mình thấy là phần quan trọng nhất này, đó chính là cái phần Auto Switch Mode Assisted. Thì cái phần này là gì? Phần này tức là chúng ta sẽ tự động, hệ thống sẽ tự động tìm những cầu thủ nào mà gần với vị trí của bóng hơn để có thể cản phá được các tình huống đánh đầu. Thì cái phần này là phần quan trọng nhất so với cái việc là cải thiện những cái thông số liên quan đến tạt bóng. Thì như em có thấy là đây, ví dụ như là một tình huống mặc dù chúng ta đang kéo cầu thủ này, một cầu thủ khác ra ngoài, nhưng mà khi mà tiền đạo đội bạn tạt bóng vào thì cầu thủ này sẽ tự động chuyển sang một cầu thủ khác và có thể ngăn chặn được các tình huống đánh đầu. Do đó cái phần này mình nghĩ là sẽ là một phần cũng khá là quan trọng. Còn thực tế thì không biết như nào, nhưng mà hy vọng rằng nó sẽ cải thiện tốt. Cùng với đó nữa chúng ta có những cập nhật như là Skip Able Goal chẳng hạn, thì cái phần này bỏ qua những tình huống ăn mừng thôi. Tiếp theo là có thêm nhiều góc để có thể xem lại các tình huống ghi bàn. Cái chế độ Basic trên thì sẽ khó hơn. Ngoài ra thì cái phần Manager Mode này thì lực sút nó sẽ giảm đi. Hiện nay thực sự cái phần Manager Mode thì lực sút nó quá là ảo luôn, nó bắn như bắn chim rồi nha em ạ.
Tiếp theo thì cái nút thay người chúng ta sẽ ném ra ngoài. Nút thay người này thực sự ném ra đúng anh em ạ. Cái phần này mình thấy là hiện nay thay người một phát mà tận 4-5 nhịp, nó mất thời gian, cực kỳ mất thời gian luôn. Và ngoài ra thì chúng ta có thêm một vài những cái cải thiện này thì nó chỉ là fix lỗi vớ vẩn của EA thôi. Ví dụ như cầu thủ vừa nhảy xong lại nhảy tiếp, hoặc là đánh đầu lung ta lung tung chẳng hạn, thì cái phần này cũng không quá quan trọng. Ok, và tiếp theo chúng ta cùng đến cái phần thứ hai, chính là cái phần là Spectator Mode, cái phần chế độ khán giả. Thực sự thì cái phần này mình thấy là nó cũng không quá quan trọng đâu. Cái phần này thì nó cũng chưa quan trọng ở thời điểm hiện tại so với cái điểm là trên transfer. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một chút. Thì hiện nay cái phần chế độ khán giả này thì em sẽ có thể vào xem, vào soi được hai người thi đấu để có thể biết được những cái kỹ năng, hoặc là anh em có thể ghi lại màn hình trong một trận đấu thì có thể bình luận chẳng hạn. Tuy nhiên thì cái chế độ này thì hiện nay mới ra, nó sẽ chỉ có trong league thôi, tức là chúng ta sẽ những người cùng league mới có thể xem được và mới có thể là tham gia các trận đấu. Và đây là giao diện chính của cái phần league. Khi mà chúng ta cập nhật thêm cái phần là Spectator Mode này thì cụ thể chúng ta sẽ có thêm cái nút là Play Match. Thì cái phần này là như nào? Thì tức là một người trong league khi mà muốn thi đấu với người khác đi thì người đấy sẽ bấm vào cái phần là Play Match. Thì cái phần này sau khi bấm vào xong sẽ có thông báo đến tất cả những người ở trong league, và ông nào muốn vào giao lưu, ông nào muốn vào đấu, đại khái là một ông thách đấu những ông còn lại, thì một ông nào đấy mà muốn chấp nhận lời mời thì vào chiến đấu thôi. Và sau khi vào chiến đấu thì đây giao diện chính, sau khi mà chúng ta nhận được lời mời thì em sẽ vào đây bấm vào nút này để chiến đấu. Còn những ông còn lại ấy, những ông còn lại vào thì mất trận đấu rồi, tại vì là trận đấu đấy cũng đã diễn ra rồi, thì có thể bấm vào hình con mắt này để xem là hai ông đấy đấu với nhau như thế nào. Thì thực sự cái phần này mình thấy cũng hơi bình thường anh em ạ, nó không quá có nhiều điểm nổi bật. Và trong giao diện khi mà chúng ta xem, chúng ta sẽ có một vài menu, như là chúng ta sẽ có góc camera là 1, 2, 3, 4, 5 để có thể là xem các góc này. Tiếp theo cái phần cursor, tức là cái phần con trỏ ấy, tức là cái phần hình mũi tên đầu người ấy, anh em muốn hiện là những ông của đội nhà hoặc đội khách, hoặc là muốn hiện cả hai ông, hoặc là thôi ghét tắt đi hết thì cái phần này. Ngoài ra cái phần radar này, cái phần bình luận trong game hoặc là âm thanh trong game thì cái phần này mình nghĩ là cũng bình thường thôi. Và cái phần chế độ này thì mình thấy là quan trọng nhất là khi mình muốn tạo một cái giải đấu để em có thể thi đấu thì mình sẽ là người vào soi, là một cái phần mà thực sự ý nghĩa nhất ở trong cái phần là tạo giải đấu thôi. Chứ còn những cái chế độ khác thì mình nghĩ là anh em cũng chẳng rảnh để có thể là vào soi đâu em ạ. Ok, và trên đây là một vài cập nhật sẽ xuất hiện vào thời gian tới. Thực sự thì những cái này cũng chỉ là lý thuyết thôi, và mình nói sơ qua để em có thể nắm được là chúng ta cập nhật những cái gì và liệu có đáng chờ đợi hay không. Và vào ngày 9 tháng 4 tới, anh em sẽ có thể trải nghiệm được thực tế những cái phần cập nhật này. Và tất nhiên là sau khi có phần cập nhật, mình sẽ ra một video hướng dẫn cũng như là giới thiệu chi tiết những cái phần cập nhật này, trải nghiệm của anh em để có thể biết được là liệu cái phần cập nhật này có ok hay không. Do đó thì anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.